mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục chuyên ngành trên website mạng y tế.vn. Bệnh tim phổi mãn tính. Tổ chức Y tế Thế giới WHO từ lâu đã định nghĩa bệnh tim phổi mãn tính là tình trạng bệnh lý vì đại tâm thất phải của tim do tăng áp lực động mạch phổi, do hậu quả của những bệnh có liên quan, gây ảnh hưởng đến chức năng và cấu trúc của phổi. Trừ những tổn thương của phổi là hậu quả của những bệnh tim trái hay những bệnh tim bẩm sinh. Bệnh có nhiều nguyên nhân khác nhau, cần được phát hiện, chẩn đoán và điều trị phù hợp. 1. Nguyên nhân. Bệnh tim phổi mãn tính do nhiều nguyên nhân khác nhau và có nguồn gốc tiên phát từ các bệnh như bệnh ở đường hô hấp và phế nang, bệnh làm tổn thương đến bộ phận cơ học của bộ máy hô hấp, bệnh làm tổn thương mạch máu phổi. Bệnh tiên phát của đường hô hấp và phế nang, bao gồm các bệnh viêm phế quản tắc nghẽn mãn tính, có giãn phế nang hoặc không giãn phế nang, hen phế quản. Giãn phế nang không phải do viêm phế quản và hen phế quản. Xơ phổi có giãn phế nang hoặc không giãn phế nang, do hậu quả của bệnh lao phổi, bụi phổi, giãn phế quản, viêm phổi khác, bệnh nhầy nhớt, bệnh có hạt và thâm nhiễm phổi, như bệnh sarcoid, xơ phổi kẽ lan tỏa, nhiễm Borrelia gây giãn phế nang, bệnh u hạt có tế bào ái toan, thâm nhiễm phổi ác tính, xơ cứng bì, lupus ban đỏ rải rác, viêm da và cơ, vi sỏi phế nang, bị cắt bỏ phổi, bệnh kén hơi phổi tiên phát, thoái hóa phổi, bệnh thiếu oxy ở độ cao, viêm phổi mủ mãn tính, giãn phế quản, kén xơ, chứng béo phì giảm thông khí. Bệnh tiên phát làm tổn thương đến bộ phận cơ học của bộ máy hô hấp, bao gồm tật gù lưng, vẹo cột sống, vừa gù lưng vừa vẹo cột sống, các dị dạng lồng ngực khác, cắt ép xương sườn, dày dính nặng màng phổi, nhược cơ, bệnh béo phì và giảm thông khí phế nang, bệnh giảm thông khí phế nang không rõ nguyên nhân. Bệnh tiên phát làm tổn thương mạch máu phổi, bao gồm các bệnh về thành mạch máu, như tăng áp lực động mạch phổi tiên phát, viêm nút quanh động mạch, viêm động mạch khác, viêm tắc mạch máu phổi tiên phát, tắc mạch máu phổi, trong bệnh thiếu máu hình, lưỡi liềm, nghẽn mạch máu do cục máu đông ngoài phổi, do sán báng, nghẽn mạch máu ác tính, những bệnh gây nghẽn mạch máu khác, tăng áp lực động mạch phổi do chèn ép, như bị u trung thất phồng quay động mạch chủ, u hạt, có tổ chức xơ ở phổi. Bệnh phế quản và phổi mãn tính có nguy cơ dẫn đến bệnh tim phổi mãn tính. Với nhiều nguyên nhân đã nêu ở trên, tại nước ta, theo các nhà khoa học, các nguyên nhân gây nên bệnh tim phổi mãn tính thường gặp là do viêm phế quản mãn tính và hen phế quản, lao xơ phổi, giãn phế quản, viêm phế quản mãn tính đơn thuần, viêm dính màng phổi, dị dạng lồng ngực. 2. Chẩn đoán. Việc chẩn đoán, xác định bệnh tim phổi mãn tính phải dựa vào tiền sử về bệnh phế quản phổi mãn tính. Có hội chứng suy tim phải, chiếu chụp X-quang thấy tim phải to, cung động mạch phổi nổi, thăm dò huyết động, thấy áp lực trung bình động mạch phổi tăng trên 25 mm thủy ngân. Đo điện tâm đồ thấy dày tâm thất phải, trục phải, mỏm tim quay sau. Cần chẩn đoán, phân biệt với các trường hợp suy tim toàn bộ, do bệnh van tim mắc phải, bệnh tim bẩm sinh, bệnh cơ tim, có hình ảnh X-quang với tim to toàn bộ, hội chứng viêm màng ngoài tim co thắt, với dấu hiệu tím môi, gan to và chắc, đôi khi có viêm màng phổi hoặc viêm màng bụng, thường do lao viêm đa màng, có hội chứng suy tim phải. Cần hỏi bệnh nhân tỉ mỉ, nhất là tiền sử tràn dịch màng phổi, suy tim do suy mạch vành, mà dấu hiệu nhồi máu cơ tim không rõ rệt. Cần hỏi kỹ về cơn đau thắt ngực, cơn hen tim, và dựa vào điện tâm đồ. Thường xảy ra ở người cao tuổi có xơ cơ tim, xơ mạch máu lớn, không có tiền sử tăng huyết áp, chưa có dấu hiệu suy mạch vành và không có tiền sử bệnh phổi mãn tính. Chẩn đoán nguyên nhân gây bệnh. Thường dựa vào tiền sử bệnh, hỏi bệnh nhân tỉ mỉ, thăm khám cẩn thận. Thực tế thường gặp, do nguyên nhân nhóm bệnh phổi tắc nghẽn, chủ yếu là các bệnh của phế quản, viêm phế quản mãn tính, hen phế quản, giãn phế quản. Nhóm bệnh phổi hạn chế thì rất phức tạp, gồm bệnh của phế nang, bệnh mạch máu phổi, bệnh cơ xương lồng ngực. Có thể có trường hợp phối hợp của cả hai nhóm bệnh này.
Chẩn đoán giai đoạn với giai đoạn sớm, thường là những đợt kịch phát của bệnh phổi mãn tính. Cần phát hiện sớm để phòng ngừa. Giai đoạn tăng áp lực động mạch phổi. Về lâm sàng không thể phát hiện được. Phải thông tim phải để đo áp lực động mạch phổi. Hoặc ít nhất phải chiếu chụp X-quang để xem cung mạch phổi nổi và đập. Nếu phát hiện được ở giai đoạn này, điều trị còn hồi phục được. Giai đoạn suy tim phải có hồi phục, có thể điều trị có kết quả tốt. Giai đoạn suy tim toàn bộ không hồi phục thì việc điều trị không có kết quả. 3. Tiến triển và tiên lượng bệnh. Bệnh phổi mãn tính tiến triển từ từ, gây tổn thương chức năng và cấu trúc của phổi, dần dần dẫn đến suy hô hấp, suy tim phải rồi suy tim toàn bộ. Mặc dù có nhiều phương pháp hiện đại để điều trị, nhưng suy tim phải chiếm tỷ lệ tử vong rất cao. Khoảng 60 đến 70% trong đợt suy tim phải lần đầu hay lần thứ hai. Tiến triển của bệnh phụ thuộc vào nguyên nhân gây bệnh, nhất là trường hợp bệnh nhân có được phát hiện, theo dõi và điều trị phù hợp hay không. Trong nhóm bệnh phổi tắc nghẽn, bệnh viêm phế quản mãn tính, giãn phế nang tắc nghẽn thường tiến triển nhanh hơn. Sau một đợt bội nhiễm, bệnh lại tăng thêm, có trường hợp sau 5 năm đã bị suy tim phải. Bệnh hen phế quản có tiến triển chậm hơn. Thể hen nhiễm khuẩn có tiến triển nhanh hơn thể hen dị ứng. Có khi 20 đến 30 năm sau vẫn chưa bị suy tim. Trong nhóm bệnh phổi, hạn chế có liên quan đến cơ học của hô hấp, như gùi lưng, vẹo cột sống, vừa gùi lưng vừa vẹo cột sống. Nếu không bị bội nhiễm phổi vẫn có thể sống lâu, mà chưa có dấu hiệu của bệnh tim phổi mãn tính. Nhưng nếu có mắc thêm giãn phế quản thì sẽ nhanh bị bệnh tim phổi mãn tính. Bệnh tắc mạch phổi tiên lượng rất xấu nhưng ít gặp. Thực tế, những bệnh phổi mãn tính gây suy tim nhanh khi có nhiều đợt kịch phát. Nếu bệnh nhân được theo dõi và điều trị thì bệnh ổn định. Có thể từ 10 đến 20 năm hoặc lâu hơn nữa mới có biến chứng suy tim. 4. Điều trị và phòng bệnh. Trong điều trị, thực hiện chế độ nghỉ ngơi rất cần thiết. Vì làm giảm công của tim, việc ứng dụng tùy thuộc vào mức độ suy tim. Khi thấy xuất hiện dấu hiệu khó thở, thì chỉ nên làm việc nhẹ. Khi đã có dấu hiệu suy tim, cần giảm mỡ hoặc bỏ các công việc phải gắng sức. Nên nghỉ tại giường theo tư thế nửa nằm, nửa ngồi để giảm sự chèn ép của các tạng trong ổ bụng lên cơ hoành là cơ hô hấp chính. Cần ăn nhạt, vì chất muối NaCl làm tăng áp lực thẩm thấu trong máu, gây gánh nặng cho tuần hoàn. Lượng muối NaCl đưa vào cơ thể có thể tính theo lượng muối thải ra qua nước tiểu trong 24 giờ. Theo dõi đều đặn cơ thể của bệnh nhân. Trường hợp suy tim nặng và phù nhiều thì chế độ ăn nhạt khắt khe hơn. Dùng thuốc lợi tiểu có tác dụng làm giảm gánh nặng tuần hoàn bằng cách sử dụng các loại thuốc theo chỉ định của bác sĩ. Thuốc trợ tim chỉ nên dùng khi có nhịp nhanh và phải theo dõi mạch, vì có thể gây loạn nhịp tim. Chỉ sử dụng trong giai đoạn suy tim còn hồi phục, không nên dùng trong suy tim không hồi phục. Thực tế, trường hợp suy tim do bệnh tim phổi mãn tính, việc dùng thuốc trợ tim không quan trọng bằng thuốc lợi tiểu và các phương pháp kết hợp khác, như sử dụng oxy, nhất là trong những đợt suy hô hấp cấp tính. Trong các bệnh phổi mãn tính thường có bội nhiễm, bệnh nhân ho và khạc đờm đặc màu vàng hoặc màu xanh, thì việc sử dụng kháng sinh phù hợp là rất cần thiết. Có trường hợp dùng thuốc giãn mạch máu phổi, với hy vọng làm giảm áp lực động mạch phổi, nhưng chúng có tác dụng làm giảm oxy máu vì có sự rối loạn về phân bố khí và máu trong phổi. Phương pháp trích máu rất ít dùng và chỉ định khi hematocrit trên 60 đến 70%. Một số thể bệnh đặc biệt, như bệnh tim phổi mãn tính do hen phế quản, bệnh nhân bị xơ phổi, người bệnh béo bệu, dị dạng lồng ngực, gùi lưng, vẹo cột sống, vừa gùi lưng vừa vẹo cột sống, tắc động mạch phổi, vân vân, được chỉ định điều trị của bác sĩ theo từng trường hợp cụ thể. Trong phòng bệnh, trước hết phải phòng bệnh viêm phế quản mãn tính bằng cách loại bỏ các yếu tố kích thích như hút thuốc lá và thuốc lào, tránh môi trường có nhiều khói bụi, kể cả ở trong nhà lẫn các nhà máy, sử dụng các phương tiện phòng hộ khi làm việc hoặc lao động có tiếp xúc với khói bụi. Xây dựng các nhà máy có hệ thống thoát khói bụi phù hợp ở vùng dân cư. Điều trị tốt các đợt cấp tính của viêm phế quản mãn tính.
điều trị các ổ nhiễm trùng ở vùng mũi họng, như viêm hạch hạch nhân, viêm xoang có mủ, tập thở bằng cơ hoành khi hít vào và thở ra, cải thiện đời sống tinh thần và vật chất, như ở chỗ thoáng mát, tránh tổn thương về tinh thần, làm việc nhẹ hoặc nghỉ ngơi khi có dấu hiệu khó thở. Một vấn đề cần lưu ý là bác sĩ phải tư vấn, hướng dẫn cho người bệnh biết về bệnh lý của mình để được theo dõi, điều trị khi cần thiết. 5. Lời khuyên của thầy thuốc. Như cơ chế bệnh sinh đã được nêu ở trên, các bệnh về phế quản và phổi mãn tính dần dần sẽ dẫn đến tình trạng suy tim phải, rồi suy tim toàn bộ. Hay có thể nói, suy tim phải rồi suy tim toàn bộ là hình ảnh cuối cùng của các bệnh về phế quản và phổi mãn tính. Bệnh có thể bắt đầu từ lúc nào không biết, và khả năng tiến triển chậm nhưng cuối cùng sẽ dẫn đến nguy cơ tử vong. Nếu biết cách phòng ngừa và điều trị tốt, các bệnh về phế quản và phổi mãn tính có hiệu quả, thì bệnh sẽ ổn định được nhiều năm và có thể ổn định suốt đời. Nên nhớ rằng, mình có thể mắc bệnh tim do các bệnh phổi mãn tính. Nếu không được phát hiện, chẩn đoán, điều trị kịp thời và phù hợp, chính vì vậy mới có thuật ngữ gọi là bệnh tim phổi mãn tính. Thầy thuốc ưu tú, bác sĩ Nguyễn Võ Hinh. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.